Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh chỉ cần bột mì và nước thôi. Bánh mì bong bóng nè, nở xốp, mềm, bên trong thì rỗng ruột. Bánh này có thể ăn không hoặc là mình kẹp thịt ăn cũng ngon nữa. Thì mời các bạn xem video để biết cách làm. Cũng vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mới nhất miễn phí mỗi ngày nhé. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị đây là 250g bột mì. Thì bột mì mình có là bột mì đa dụng. Mình có thêm là chút xíu muối nè và một muỗng canh đường. Rồi bây giờ các bạn sẽ gót phần nước sôi. Mình cho vào đây 150ml nước sôi. Cho hết phần nước vô trong cái tô lớn. Cho một muỗng đường, muối. Hòa tan phần đường và muối chung với nước sôi trước để cho đường nó tan. Xong rồi các bạn sẽ cho hết phần bột vô, nhưng mà mình cho vô từ từ ha. Vừa cho thì mình vừa trộn vậy nè, để cho bột nó tan nhanh. Trộn cho đều thì cái lượng nước và lượng bột vậy là nó vừa luôn. Bột của mình nó sẽ hơi mềm mềm chứ nó không có bị khô. Trộn từ từ, nước sôi sẽ giúp cho bột nhanh nở. Rồi mình cho vô luôn. Trộn xong thì các bạn thấy nó không còn bột khô nữa là vừa. Thì phần bột nó sẽ phủ đều phần nước. Muỗng canh dầu ăn. Quét dầu ăn á, để cho bột nó không có bị dính. Mình phủ đều một lớp dầu ăn xung quanh cái tô luôn. Rồi mình sẽ để cho bột nở. Đậy kín và mình để trong vòng 15 phút. Sau 15 phút, bây giờ mình lấy bột ra. Các bạn sẽ cho khối bột ra để bắt đầu mình sẽ tạo hình bánh. Phủ lên đây một chút xíu bột áo để chống dính. Rồi mình dàn đều bột ra. Bột của mình nó sẽ hơi mềm mềm hơn, nó không có bị khô á. Dàn đều ra xong rồi mình sẽ dùng cái vật nhọn như nè, như cái ly á, để tạo hình. Xong rồi mình để riêng qua, phủ thêm bột áo. Bây giờ mình sẽ đi chiên nha. Những cái bánh tròn tròn như nè. Dầu phải sôi, mình để ở lửa dừa. Xong rồi các bạn cho bánh vô chiên. Mình cho vô, các bạn sẽ đè đè nó xuống rồi mình múc dầu mình tưới lên. Làm vậy thì bánh nó nở phình lên. Tại vì cái bánh nó nằm ở trên không à, nó nổi lên trên mặt á, nên các bạn sẽ tưới dầu. Mình cho vô cái mình tưới dầu liền. Làm vậy á, cái bánh nó sẽ ngập ở trong dầu để nó có đủ sức mà nó nở lên. Rồi cái bánh vàng thì mình vớt lên trước. Rồi các bạn đè đè xuống và mình tưới dầu. Cho vô là các bạn sẽ tưới dầu liền. Nếu mà không tưới dầu á, nó nằm ở trên mặt đó là nó bị chai luôn, nó không có nở. Chiên lần lượt cho đến hết bột. Thì cái bánh nào á bỏ vô mình cũng đè nó xuống một chút rồi cái mình tưới dầu. Làm vậy là nó nở đều à. Cái nào nó cũng nở, nó không có bị chai. Và để cái phần bột á, nó không có mỏng quá thì cái bánh nó mới nở được nhiều. Còn nếu các bạn cán mỏng á, thì cái bánh nó không có nở nhiều. Rồi xong hết rồi nè. Những cái bánh mì bong bóng có thể ăn với tương ớt. Rồi bánh của mình đã sẵn sàng. Với phần ruột thì rỗng, căng phình. Bên ngoài nó sẽ có cái độ mềm xốp nhẹ. Mới chiên xong thì nó sẽ hơi giòn giòn. Các bạn để một chút thì nó mềm mềm. Phần bên ngoài có phủ thêm mè thì y như cái bánh tiêu luôn. Và mình không có cho mè. Đây bên trong rỗng ruột nè. Bánh này các bạn có thể ăn không chơi. Thì nó sẽ có cái vị hơi ngọt ngọt nhẹ nhẹ và vị mặn mặn. Hoặc là mình làm cái bánh này nè, cái mình kẹp thêm rau, thêm thịt, hoặc là thêm trứng, chả lụa nữa.
để làm bánh mì hamburger. Bây giờ mình sẽ cắt ra và mình kẹp thêm rau. Nếu như mà các bạn thích đó, cái phần ruột của nó có thêm bột á, thì các bạn để cho phần bột của mình nó hơi nhiều một chút. Thì khi mình chiên lên á, cái ruột nó có bột, nó vẫn rỗng nhưng mà nó có bột thì nó sẽ đặc ruột hơn. Chấm thêm tương ớt nữa. Một món bánh đơn giản chỉ với 2 nguyên liệu bột và nước. Có thể ăn chơi nè, hoặc là mình làm để ăn những cái bữa sáng, kẹp thêm trứng chiên, vừa ngon vừa tiện lợi. Thì mời các bạn vào bếp để cùng thực hiện, và vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mới nhất miễn phí mỗi ngày của mình. Đến đây thì xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.